Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn về những cái thay đổi mới ở bản đồ cấp độ 4 có tên là Rome. Ok, đây. Khi chúng ta tham gia vào bản đồ cấp độ 4 của Rome thì các bạn đã đều biết là chúng ta có cơ hội để mượn được các đơn vị không quân ở trên cái bản đồ này. Thì ở bản cập nhật mới nhất, các cái đơn vị không quân này được tăng cường sức mạnh hơn rất là nhiều. Ví dụ đơn vị không quân của máy bay ném bom của Mỹ đấy, thì chúng ta được tăng cái sát thương người, công trình và sát thương giáp lên đến 160%. Đối với những cái đơn vị không quân của Đức và của Nga thì chúng ta có thể tăng được cái lượng sát thương lên đến 140% nữa so với các cái bản cập nhật trước đây. Thế thì về các cái đặc trưng của các cái đơn vị không quân này thì nó vẫn giữ nguyên. Ví dụ là đơn vị không quân tiêm kích của Đức nó có khả năng bắn ra các tia laser sang các cái đơn vị không quân khác, tức là bắn đa mục tiêu. Còn đơn vị không quân của Nga thì có khả năng thu hút, khiến cho các cái máy bay của đối phương ưu tiên mình làm đơn vị để tấn công đầu tiên. Thì nó có những cái đặc trưng như vậy. Nhưng ở các cái phiên bản trước thì do cái lượng sát thương gây ra của ba cái đơn vị không quân này nó thấp kém hơn rất nhiều so với các đơn vị không quân của chính người chơi. Thế nên thành ra là không có nhiều người lựa chọn các cái đơn vị không quân này. Và ở các bản cập nhật mới đây thì nhà phát hành đã thay đổi một chút đi, đó là tăng cái phần sát thương lên. Và chúng ta sẽ xem với việc tăng sát thương như thế này thì cái hiệu quả mà nó đem lại cho người chơi ở trên cái bản đồ này nó có xứng đáng hay là không nhé. Rồi, cái thay đổi thứ hai đó chính là liên quan đến cấu trúc của bản đồ. Như các bạn đang được nhìn thấy ở đây là khu vực vòng tròn số 2 là đã được mở rộng hơn và có tính liên thông trong toàn bộ cái khu vực này. Trước đây thì ở vị trí này có một bức tường ngăn cách giữa hai nửa bên trái và nửa bên phải. Nhưng bây giờ người ta đã gỡ mất cái bức tường đó đi, khiến cho nửa bên trái có thể đi sang nửa bên phải và ngược lại. Tương tự như vậy, trước đây cái khu vực này nó là một cái con sông ngăn cách giữa nửa bên trên và nửa bên dưới, nhưng nhà phát hành đã tô điểm nó bằng một dải đất rất to để hai khu vực này có thể đi liên thông được với nhau. Tương tự như vậy ở cái vị trí này nó là một dãy núi, nhưng bây giờ nó không còn cái dãy núi đó nữa và nửa bên phải và bên dưới này có thể đi liên thông được với nhau. Điều đó có nghĩa rằng khi pháo đài mở ra là tất cả 8 liên minh đều có cơ hội phủ kín cái khu vực số 2 này, tiếp cận được lẫn nhau và có thể chiến đấu được lẫn nhau ở ngay cái vòng tròn số 2 này. Còn ngoài ra thì những cấu trúc khác nó vẫn không đổi về số lượng tòa công trình, vẫn là 3 cái nhà máy vũ khí, 3 tòa nhà lô cốt và các cái phần pháo đài. Một cái điều chỉnh nữa liên quan đến cấu trúc của bản đồ đó là vị trí của các cái thị trấn. Ví dụ là cái thị trấn này, trước đây thì cái thị trấn này nó nằm ở góc này, nhưng bây giờ nó được nâng cao hơn, đẩy lên cao lên một chút ở chỗ này, nhằm tránh cái tình trạng là liên minh nằm ở vị trí này có thể tiếp cận vào cái thị trấn quá sớm, khiến cho cái bản đồ này nó bị mất cân bằng. Thì thay vào đó là nhà phát hành đẩy nó lên vị trí này cao hơn để cân bằng được cái khoảng cách tiếp cận giữa các liên minh. Đó. Tương tự là cái thị trấn ở góc bên này, trước đây thì nó nằm ở vị trí rất cao ở chỗ này. Đấy, nhưng bây giờ nó được đẩy xuống thấp hơn. Cái điều này nó khiến cho cái ngôi thị trấn này nó khó bị cướp đoạt hơn, bởi vì với những cái liên minh mà xuất phát từ vòng tròn số 2 này tiến vào thì bắt buộc họ phải đi qua cái cây cầu này mới có thể tiến vào được cái khu vực thị trấn này trước khi các khu vực an toàn mở ra. Bởi vì khu vực an toàn bây giờ nó mở rộng hơn, phủ kín chỗ này, cho nên là cái đường nối từ đây đi vào ở bản đồ trước là nó không còn nữa. Bắt buộc là chỉ có thể đi qua cái cây cầu này. Còn dưới này cũng không thể đi được là bởi vì bị vướng bởi cái vùng an toàn này rồi. Đấy là hai vị trí của hai thị trấn nó được thay đổi. Đấy. Còn ngoài ra thì các cái điểm nghẹt
ở trong khu vực vùng an toàn cũng được thay đổi theo. Tôi lấy ví dụ ở cái vị trí của khu vực an toàn của cái liên minh này. Trước đây thì nó còn có một cái nhánh sông nữa đi dọc ở vị trí này. Và khoảng cách giữa phần nhánh sông bên trên và nhánh sông bên dưới nó chỉ là một ngôi làng thôi. Điều đó có thể khiến cho cái liên minh là xây dựng cái đại bản doanh ở chỗ ngôi làng đó để chốt chặn đường tiến quân của kẻ địch từ bên ngoài vào. Đó là vị trí này nó đã xóa bỏ mất cái con sông đó đi. Tương tự như cái liên minh bên trên này của mình cũng vậy, là nó cũng mở rộng cái phần đất liền này hơn, khiến cho cái khu vực này nó trống trải hơn và nó bằng phẳng hơn. Trước đây thì nó chỉ là một cái eo hẹp thôi, khiến cho cái liên minh này có thể dễ dàng phòng thủ. Nhưng bây giờ thì không còn cái điều đó nữa. Và ở cái liên minh này cũng thế. Nó mở rộng cái khu vực đường nối này. Bên trong này rất là trống nhá, bên trong này rất là trống, rất trống trải. Cho nên là liên minh mà có thể tiến quân theo các hướng khác nhau thì không khó để có thể tiếp cận được đại bản doanh của đối phương. Đó là những cái thứ mà thay đổi liên quan đến cái bản đồ này. Còn ngoài ra thì về cái yếu tố cân bằng của bản đồ Rome, như mình đã đề cập ở các cái video liên quan đến bản đồ này, thì hiện tại là nhà phát hành vẫn chưa thể khắc phục được. Ví dụ là cái liên minh nằm ở góc này, họ sẽ không có bất cứ một cái đường tiếp cận nào đối với các pháo đài nếu như họ không có khả năng ngoại giao để bắt cặp đồng minh với những liên minh cận kề nó. Ví dụ là không thể bắt cặp được với cái liên minh ASET này chẳng hạn, là rất khó để có thể tiếp cận được vào một trong hai cái pháo đài này. Tương tự như vậy, cái liên minh nằm ở góc dưới này, họ cũng sẽ rất khó để tiếp cận vào các pháo đài bên trên nếu như họ không thể bắt cặp được đồng minh với bất kỳ một trong 3 liên minh bên còn lại. Điều này nó gây ra cái điểm mất cân bằng của bản đồ Rome. Và so với các cái lối vào các pháo đài ở các vị trí khác nhau thì mình vẫn thấy nó có sự mất cân bằng. Trong tất cả các lối vào thì duy nhất chỉ có cái lối vào ở cái vị trí này là có một đường ra vào thôi. Còn nó sẽ bị bao bọc bởi hai bên ngọn núi, dãy núi, và chỉ có một đường tiến vào. Do đó cái liên minh hiện tại này nó đang xây dựng cái đại bản doanh chốt đúng cái vị trí này để bảo vệ, một là đường tiếp cận vào pháo đài, hoặc là bảo vệ toàn bộ lãnh thổ bên dưới này. Còn ngoài ra thì những cái đường vào pháo đài khác thì rất trống trải và có rất nhiều con đường có thể tiếp cận được vào khu vực bên trong. Đấy chính là những cái điểm mất cân bằng của cái bản đồ Rome mà hiện tại thì nhà phát hành vẫn chưa có động thái gì liên quan đến việc thay đổi cái bản đồ này. Còn về phần thưởng thì mình quan sát ở những ngày đầu tiên nó vẫn vậy thôi. Có chăng là nó sẽ có cái sự thay đổi về phần thưởng của các vùng chiến sự trên không này. Thì theo các cái bản cập nhật, bản lốc cập nhật mới nhất của nhà phát hành có đưa ra thì những cái vùng không vận trên không của vòng ngoài thì nó cung cấp các phần thưởng ít hơn so với các cái vùng không vận không quân nằm ở vòng bên trong. Thì cái này thì có lẽ là sẽ đợi thêm, nhưng mình đánh giá là nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến cục diện của chiến trường. Đấy, thì tiện đây ở trong video clip này mình sẽ điểm danh lại để các bạn mới chúng ta chưa biết đến bản đồ này hoặc là chưa cập nhật được thông tin thì chúng ta có thể thấy cái sự thay đổi của bản đồ. Đấy, hy vọng là với sự thay đổi này nó sẽ cập nhật, nó sẽ khiến cho cuộc chiến ở bản đồ Rome thêm hấp dẫn hơn. Còn quan điểm của bạn như thế nào về cái bản đồ này thì hãy để lại ở phần bình luận nhé, và chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm. Rồi, video clip của mình tạm thời sẽ dừng lại tại đây. Nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.